chào cả nhà. Hôm nay nhà mình sẽ làm trứng hấp kiểu Nhật. Mời cả nhà cùng vào bếp với mình nha. Hôm nay mình sẽ dùng ở đây là 5 cái trứng gà nha cả nhà. Cái này là cá ngừ bào nha cả nhà. Thường thì người Nhật Bản người ta hay dùng cái này để nấu cái nước dùng á. Và mình dùng ở đây là 4 con tôm. Đây là hạt bạch quả nha cả nhà. Mình có thì mình cho vô, còn không có cũng không sao nha. Nấm đông cô hoặc là nấm khác. Cả nhà có nấm gì thì mình thay thế nấm đó vô nha. Hoặc là mình không có thì mình có thể dùng rau củ nào tùy thích nha cả nhà. Cà rốt, hành tây, hành lá và một ít lá của cái hành baro để mình cho vô cái nước mình nấu nước dùng cả nhà. Mình dùng ở đây là một ít cải bó xôi nha cả nhà. Một ít nước tương Nhật Bản hoặc là nước tương Hàn Quốc nha cả nhà, để mình tạo cái mùi thơm đặc trưng của cái món trứng đó cả nhà. Và mình dùng ở đây là một ít rượu trắng nha. Giờ mình sẽ đi nấu cái nước dùng nha cả nhà. Mình cho vô đây là 400ml nước. Một ít cá bào của Nhật Bản nha cả nhà. Nếu mình không có cá bào thì mình có thể thay thế bằng tôm khô nha cả nhà. Một ít hành baro. Mở lửa lớn lên nha cả nhà. Một phần tư của hành tây. Khi nước sôi lớn như thế này thì mình sẽ đậy nắp lại và mình giảm lửa ở mức lửa nhỏ, mình nấu thêm 5 phút nữa nha cả nhà. Sẽ đi trụng sơ rau với nấm nha. Mình cho vô đây là 500ml nước. Mở lửa lớn lên. Mình sẽ cho vô đây là một tí muối, khoảng 1 muỗng cà phê cả nhà, một tí xíu bột ngọt. Nước sôi lớn như thế này thì mình sẽ cho rau vô mình trụng nha cả nhà. Mình trụng sơ thôi, tại vì tí nữa mình cũng cần bỏ vô trứng để mình hấp á. Mình sẽ trụng sơ qua như thế này thôi. Và mình để ra rổ cho nó ráo nước nha cả nhà, cho nó nguội bớt đi rồi mình sẽ vắt cho nó khô nước lên. Nấm đông cô thì mình cũng sẽ chần sơ qua nha cả nhà. Nấm đông cô mà mình không trần sơ á, mà mình để mình hấp với trứng luôn á, thì nó sẽ ra cái màu nâu nâu, nó không đẹp mắt cả nhà. Nên mình sẽ trần sơ cho cái nấm của mình nó bớt cái màu nâu nâu như thế này nha cả nhà. Cái nước nữa nè, nó sẽ ra bớt cái màu nâu nâu như thế này thì mình để vào trứng mình hấp nó sẽ đẹp hơn. Mình trần khoảng tầm 1 phút thôi là mình sẽ lấy ra nha. Sau khi trần nấm được 1 phút thì mình sẽ lấy ra, mình để ráo nước nha cả nhà. Mình sẽ để vô đây cho nó ráo nước nha. Để úp xuống nhẹ để cho nấm nó được ráo nước nha cả nhà. Nồi nước dùng của mình nấu là đã được 5 phút rồi nha cả nhà. Thì bây giờ mình sẽ tắt bếp và mình sẽ lượt qua rây để mình lấy cái nước nha cả nhà. Sau khi lượt qua rây rồi thì mình sẽ chờ cái cặn nó nóng xuống cả nhà. Cái cặn nó nóng xuống đáy như thế này thì mình sẽ chắc cái nước trong ở trên qua cái nồi. Và mình sẽ bỏ cái cặn ở dưới nha cả nhà. Mở lửa vừa nha cả nhà. Mình sẽ cho cái phần củ cải đỏ này vô, mình nấu cho nó chín vừa mềm tới nha cả nhà. Mình sẽ cho vô đây là 1 muỗng cà phê nước tương nha cả nhà. 1 muỗng canh hạt nêm, một tí xíu bột ngọt. Khi sôi lớn như thế này thì mình sẽ để lửa nhỏ và mình hầm cho tới khi cái củ cải đỏ này nó mềm vừa ăn nha cả nhà. Bây giờ mình sẽ đi lột cái hộp của bạch quả nha cả nhà. Mình sẽ để cái hộp nó đứng như thế này. Mình sẽ cho vô nước mình ngâm như thế này. Tại vì hạt của mình mua nó hơi khô nhiều cả nhà. Mình sẽ ngâm vô nước một tí xíu. Mình sẽ sau khi ngâm nước được vài phút á, thì mình sẽ tách cái vỏ lụa ra nha cả nhà. Cái này nè, cái phần này nè. Thường thì mình thấy mấy anh chị á,
không thích ăn cái nhụy của nó, cái cồi ở phía trong này nè, thì mình có thể lấy ra nha, tại vì cái này nó ăn hơi, cái vị nó hơi nhẵn nhẵn đó cả nhà, thì mình có thể lấy ra nha. Còn mình thì mình ăn được, mình thấy không có khó ăn cho lắm, nên là mình sẽ để nguyên luôn nha cả nhà. Mình sẽ đi rửa sạch và mình mang đi luộc nha cả nhà. Và cho vô đây là 300ml nước nha cả nhà, một tí muối. Củ cải sau khi mình nấu chín rồi cả nhà, thì mình sẽ tắt bếp nha, và mình chờ cho cái nước này nó nguội. Mình mở lửa lớn lên để mình luộc bạch quả nha cả nhà. Khi nước sôi thì mình giảm lửa ở mức số 3 và mình hầm cho tới khi cái hạt bạch quả của mình nó được mềm nha cả nhà. Chờ bạch quả chín với cái nước dùng của mình nó nguội á, thì mình sẽ đi đánh trứng gà lên nha cả nhà. Mình sẽ tách trứng gà ra. Mình sẽ cho vô đây là một muỗng cà phê hạt nêm. Mình dùng ở đây là một muỗng canh rượu trắng nha cả nhà, để mình khử cái mùi tanh của trứng gà. Và mình sẽ dùng đũa mình đánh cho trứng gà của mình nó tan đều nha cả nhà. Lưu ý là mình không đánh mạnh tay nha, chỉ nhẹ tay thôi, như thế này. Mình khuấy cho nó đều, cái trứng của mình nó tan đều ra. Khi cái nước dùng của mình nó còn hơi ấm ấm cả nhà, thì mình sẽ luộc, mình lấy cái cà rốt ra nha. Mình để riêng ra để tí mình cho vô cái trứng hấp của mình á. Mình sẽ đông lại cái phần nước này nha cả nhà. Với 5 cái trứng gà thì mình sẽ dùng ở đây là 300ml nước dùng nha cả nhà. Thường thì một quả trứng gà thì mình sẽ dùng ở đây là 60ml nước dùng. Ở đây là mình thu được 200ml nước. Mình sẽ cho nước lọc thêm cho đủ 300ml nước nha cả nhà. Mình sẽ cho cái 300ml nước dùng này vô cái tô trứng gà của mình để mình khuấy cho nó tan đều nha cả nhà. Mình sẽ khuấy cho trứng và nước nó tan đều với nhau. Lưu ý để cái trứng hấp của mình nó được mịn á, thì mình sẽ dùng cái rây lược mịn nhất nha cả nhà. Nha, cái lỗ nhỏ của cái rây lược nó nhỏ nhất. Còn thưa như thế này á thì mình lược thì cái trứng của mình khi hấp lên nó không được mịn đó cả nhà. Mình sẽ dùng cái rây lược mịn nhất nha cả nhà. Thấy không? Mình sẽ nghiêng như thế này chứ mình không khuấy nha cả nhà. Tại vì mình khuấy cái lòng trắng trứng của mình nó sẽ rớt xuống á. Mình sẽ bỏ cái lòng trắng trứng nha cả nhà. Và mình đi rửa cái rây lược này cho thiệt sạch. Và mình sẽ lược lại một lần nữa nha cả nhà. Tôm thì mình sẽ cắt miếng vừa ăn nha cả nhà. Mình sẽ cắt làm 4 hoặc làm 3 cũng được, hoặc nhỏ nhỏ như thế này. Làm 4, làm 5 cũng được nha cả nhà. Mình sẽ cắt ra miếng vừa ăn như thế này. Cả nhà có thể thay thế tôm bằng thịt gà hoặc là thịt heo cũng được. Nhưng mà đối với thịt gà hoặc là thịt heo á, thì mình sẽ hầm trực tiếp với cái nước dùng luôn nha cả nhà. Mình hầm cho tới khi cái thịt nó được mềm á. Còn tôm thì mình sẽ cho trực tiếp cho mình hấp luôn. Tại vì tôm nhanh chín á.
nãy mình trần sơ với nước sôi rồi thì mình sẽ để nguội và mình vắt ráo nước nha cả nhà. Mình cắt bỏ cái đầu này, cái phần gốc. Và mình sẽ cắt miếng vừa ăn nha cả nhà. Tầm 3 cm đó cả nhà. Mình sẽ để riêng ra. Nấm đông côn mình cũng đã trần sơ rồi thì mình để nguội và mình vắt ráo nước nha cả nhà. Mình sẽ tỉa cắt như thế này để khi mình để ở phía trên nó được đẹp đó cả nhà. Mình sẽ làm như thế này để nấm mình hấp lên á, nó như cái bông hoa cả nhà, mắt khí như thế này nè, thì nhìn nó sẽ đẹp mắt hơn á. Còn không thì cả nhà mà làm cho quán ăn á, hoặc là cửa hàng ăn của mình á, thì mình có thể thái như thế này, thái miếng như thế này. Tại vì một chén trứng hấp á, thì mình sẽ cho một miếng như thế này thôi, không nhiều á cả nhà, thì mình sẽ cắt như thế này. Còn mình làm ăn hoặc là mình để mình trang trí cho nó đẹp á, thì mình sẽ tỉa ra như thế này. Mình sẽ khía để cái nấm mình nó như cái hoa vậy cả nhà, như thế này. Cắt như thế này cũng được. Hành lá thì mình sẽ cắt nhuyễn nha cả nhà, cắt mỏng thiệt mỏng để tí mình trang trí ở phía trên đó cả nhà. Cắt nhỏ thiệt nhỏ như thế này để tí mình khi mình hấp trứng xong á thì mình sẽ rải lên trên cái mặt trứng một tí xíu để mình trang trí nha cả nhà. Bạch quả sau khi mình luộc được 2 tiếng rưỡi rồi cả nhà. Tại vì bạch quả mình mua cái loại này là loại bạch quả khô á, nên là mình luộc hơi lâu xíu. Cả nhà canh sao mà cho bạch quả mình nó được mềm á thì mình sẽ lấy ra nha cả nhà. Mình sẽ chuyển trứng qua đây để mình rót cho nó dễ nha cả nhà. Trứng thì mình sẽ hấp trong cái chén như thế này, hoặc là cái ly sứ cũng được nha cả nhà. Mình sẽ cho tôm vô nha cả nhà. Tùy theo mình thích ăn nhiều hay ít nữa thì mình sẽ cho cái số lượng nhiều hết, tùy theo sở thích nha cả nhà. Thường thì mình ăn ở ngoài hàng á thì sẽ có 2 miếng tôm như thế này thôi. Còn mình làm nhà mình ăn á thì mình thích ăn nhiều hay ít thì mình có thể cho theo sở thích của gia đình mình nha. Củ cải đỏ thì mình sẽ cho vô mỗi chén một miếng nha cả nhà. Còn một miếng mình chừa lại để mình trang trí ở phía trên đó cả nhà. Phần rau á, với nấm á, thì mình sẽ cho khi mà mình hấp cái trứng nó được chín phân nửa mà nửa chừng á, thì mình sẽ cho vô nha cả nhà. Bạch quả thì mình sẽ cho vô luôn nha cả nhà, cho ở phía dưới như thế này. Thường thì không có bạch quả cũng không sao nha cả nhà. Mình thích ăn rau củ gì thì mình cứ cho vô thôi, không quan trọng nha. Mình sẽ chuẩn bị một cái nồi để mình hấp trứng nha cả nhà. Mình cho vô đây là khoảng 500 ml nước nha. Sao cho cái dĩ này á, mình cho vô nó không ngập cái dĩ nha cả nhà. Mình sẽ mở lửa lớn cho nước nó sôi, thiệt sôi nha cả nhà. Mình cho trứng vô luôn nha cả nhà. Cho vừa thôi, không cho đầy quá nha. Mình sẽ đậy nắp lại và mình hấp nha cả nhà. Còn cái phần chén nào mình không có nắp thì mình sẽ dùng cái màng nhôm mình bọc lại nha. Bọc lại như thế này. Nước sôi lớn như thế này thì mình sẽ giảm ở mức lửa nhỏ nhất nha cả nhà. Và mình cho trứng vô mình hấp nha. Sau khi chắc trứng vào trong nồi hết rồi á, thì mình sẽ cho một cái que như thế này nha cả nhà. Một cái que gỗ như thế này để mình kê lên như thế này để cho cái nắp nồi của mình nó hơi hở ra như thế này. Để mình hấp cái trứng mình nó không bị trào ra ngoài á. Mình hấp ở cái mức lửa nhỏ nhất nha cả nhà. Sau khi hấp được 20 phút rồi cả nhà thì mình sẽ mở ra, mình cho cà rốt và rau vô nha cả nhà. Rau nè, nấm nè và cà rốt vô nè.
khi cho rau củ vô á thì mình đậy cái màng nhôm này lại và mình hấp thêm 10 phút nữa nha cả nhà. Mình hấp hoàn toàn bằng lửa nhỏ nha cả nhà, không hấp lửa lớn nha. Sau khi hấp thêm 10 phút nữa thì mình sẽ lấy ra nha cả nhà. Mình sẽ lấy cái que mình kiểm tra coi trứng của mình nó đã chín chưa nha cả nhà. Mình sẽ thử coi trứng ở bên trong nó đã chín chưa nha. Nó đã ráo mặt như thế này là chín rồi nha cả nhà. Mình sẽ cho một ít hành lên nha cả nhà. Xem cái trứng của mình nó mịn lắm nè cả nhà ơi. Trứng mình mịn lắm nè. Ngon lắm cả nhà.